Con ký đi. Người ta đã không thích mình rồi. Ký vào đây đi. Thế xong cho hai mẹ con được về. Từ nay đi là không phải mẹ vợ của con nữa. Nhanh. Không nhìn nữa, đi. Trời, này lạnh quá. Không biết vợ ngủ có đắp chăn không? Có ngủ mình ngủ ở bên cạnh, giờ vợ ngủ được không? Bệnh của mình nữa, cả ngày thấy khó chịu. Qua mình cũng nói như vậy với vợ với mẹ, với hai người. Tôi giận lắm không? Được, mình phải nói như vậy cho mẹ với vợ thật giận mình, chắc hai người mới buông bỏ mình được. Già mình đâu muốn làm như vậy. Không biết mẹ với vợ này thế nào, nếu có suy nghĩ lại chưa? Mình cứ ở đây chờ đợi làm sao được. Hay là nay mình lại lên trên đấy xem hai người thế nào rồi, ký tờ giấy từ đây ly hôn đấy chưa? Nhưng mà đến đấy vẫn chưa ký thì mình lại tiếp tục phải nói xấu vợ với mẹ mới được. Chỉ một cách này thôi. Con ơi, nói chung con ly hôn thật thì làm sao được nhỉ? Nghĩa là hai mẹ con mình khác giữa nhau mà sống à? Con ơi, từ trước đến bây giờ mẹ chưa từng nghĩ đến chuyện này. Bây giờ mẹ con mình làm thế nào đây? Mẹ con mình nghèo nữa, không am hiểu biết gì nhiều nữa, thì chỉ trông mới là con rể thôi, biết am hiểu, biết nói, biết đi xe thôi. Thì con đã ly hôn hai mẹ con mình, bỏ hai mẹ con mình thế này thì bây giờ mẹ nghĩ là không biết làm thế nào được. Chỉ trông mấy con rể thì có công ăn việc làm thôi, thì đã ly hôn con rồi. Bây giờ hai mẹ con mình thì mẹ thì già nữa, không biết đi xe nữa, cả con cũng không biết đi xe nữa, thì bây giờ mẹ con mình làm thế nào đây? Cuộc sống sau này nữa, thế hai mẹ con mình sống không biết nương tựa vào ai. Mẹ con xuống gọi con gì để cho chuyện rõ ràng. Vừa xuống đến đấy, con rể đã nói rồi, gọi bằng bác rồi. Gọi con có gọi bằng vợ đâu, mấy lần thì bảo vợ, lần này có gọi bằng vợ đâu, gọi bằng cô. Xong là con chửi mẹ con mình chứ, đuổi mẹ con mình về chứ. Bực thật, không biết làm thế nào được. Từ trước chồng con lấy con đấy, đến bây giờ chưa thấy chồng con mà gọi bằng cô hay gọi cái gì đấy. Sao tự dưng lần này mà chồng con nói được ra cái câu này. Con rể lấy con đấy thì không thấy, mẹ không thấy con rể chửi con bảo con câm bao giờ.
bảo chửi con cơm không biết đẻ con bao giờ. Lần này thì mẹ nhìn thấy chồng con chửi con thế này thì mẹ thấy đau lòng lắm. Không nên cũng khắc thấy nhau, khắc yêu nhau, khắc lấy nhau mà. Có phải mẹ ép chồng con mà lấy con đâu. Mà giờ này thì chồng con chửi con như thế thì mẹ cũng thấy đau lắm đấy. Trước ấy thì lúc chồng con về yêu con ấy thì mẹ cũng nói hết những lời rồi. Bảo con gái của mẹ thì cơm không biết nói đâu. Nhưng mà con rể cũng hứa với mẹ rồi. Bảo con hứa với mẹ con sẽ yêu thương nhau suốt đời rồi. Tự dưng bây giờ chồng con lại nói cái chuyện ra như vậy thì mẹ nghĩ thấy khó nghe lắm, không chịu được. Thật sự là không ngờ cái loại người con rể nhìn mẹ không ra gì. Mẹ thấy bực lắm. Cái lúc yêu á, mẹ thì nói hết lời rồi. Nó cũng hứa mẹ rồi. Nhưng mà bây giờ chắc cái thằng con rể này là quên lời hứa của nó rồi. Con rể đi làm đấy, có mấy tuần thôi. Nhưng mà chắc con rể đi yêu người khác rồi. Mấy coi hai mẹ con mình không ra gì. Bực thật, càng nói càng thấy bực. Bực cũng chả làm cái gì được với hai mẹ con kia. Làm thế nào cũng không được. Hai mẹ con mình chỉ thua, quay về không biết làm thế nào được. Nó còn chửi nữa, cả mẹ nó cũng vào ý nhau hết. Thấy con trai của nó làm như thế chắc nó vui lắm rồi đấy. Nó thì vui, mình thì buồn. Bà lúc nào cũng nói bắt con trai bỏ con gái của mình. Lúc nào cũng chỉ gọi là con cơm, con cơm. Lần này á, con trai của bà bỏ thế này chắc bà còn vui lắm đấy, cái bà kia ấy. Chắc con để được cái gì hay mà con để nó nói như thế thôi. Mà hai hôm xem con để nghĩ thế nào. Không phải buồn nhiều nữa. Với lại buồn không có hứng làm việc thì bây giờ mẹ nhìn đấy, ngồi đây nhìn thấy gà vịt đói rồi, đòi ăn rồi. Không thì con ngồi đây nhé, mẹ đi thấy chỗ về để nuôi vịt nuôi gà nhé. Không phải buồn nhiều đâu. Một hai hôm xem con dậy như thế nào. Con ơi, không phải suy nghĩ nhiều đâu. Mẹ nhìn thấy con đấy, từ hôm qua đến bây giờ con có ăn cái gì đâu. Cơm cũng không ăn, cái gì cũng không ăn. Ít đói cơm là ốm đấy. Lần này ốm á. Hai mẹ con mình ai cũng không biết đi xe nữa. Nhờ ai đưa con đi khám được, đi tiêm được, với lại đi lấy thuốc được. Không phải nghĩ nhiều đâu. Cố gắng lên thôi. Để nước về ạ. Con lại nghĩ gì rồi? Mẹ. Hay là mẹ nhàn.
Mình xem vợ con với mẹ vợ con thế nào ta, xem ký cái tờ giấy ly hôn đấy chưa. Con ở trên nhà con dâu đấy á, Vâng. là cho mẹ đi với. Thôi hay là mẹ ở nhà đi, đây trời rất lạnh. Trời lạnh mà mặc giày nó mẹ đi được mà. Con cũng đưa lên đấy nói chuyện lại với vợ con xem vợ con có đã ký tờ giấy đấy chưa, chứ cứ chần chừ như thế, cứ níu kéo như vậy thì dần dần nó dai lắm, nó sẽ dài ra. Thế thì con quyết định ly hôn à? Vâng mẹ, con thì bây giờ cũng có việc làm nữa rồi, con không muốn làm khổ vợ con với mẹ vợ con nữa. Con chỉ muốn cho mọi người được một cuộc sống tốt hơn thôi, cho nên con mới lựa chọn cách này mẹ. Rồi chọn cách này con quyết định thì con phải nghĩ kỹ nhá. Không nhà bỏ thì con cũng lại hai mẹ con thì con dâu thì lấy người khác vẫn được, nhưng mà con chứ còn hiện tại là bây giờ con cũng đang nghĩ khó thế này làm nào được đấy, con khổ lắm đấy. Con ấy thì không cần gì đâu mẹ, cả cuộc sống con sau này có như thế nào thì cũng không có gì đâu quan trọng đâu. Quan trọng nhất bây giờ ấy, chủ yếu là vợ con thôi mẹ. Con Bây thì giờ mồm thì nói thế thôi, nhưng mà cơ mẹ theo mẹ là mẹ thấy con buồn lắm đấy. Con lúc nào cũng có thời gian là có nghĩ về đấy thôi, nghĩ về con dâu chẳng nhẽ con một mình thì cứ khắc bỏ xong là con khắc nghĩ thế khổ cái gì con khắc đánh vác hết à? cho là như vậy đi, chủ yếu vô con thấy cuộc sống vợ con ấy, hạnh phúc là được, còn như thế nào cũng được. Phải mà con bảo bỏ thì bỏ luôn đâu, con bỏ thì con càng nghĩ càng thấy con càng thấy buồn càng thấy yếu đây. Có phải bỏ là con là sung sướng đâu. Con biết mẹ, vợ chồng con lấy nhìn với nhau cũng gần chục năm nay rồi, giờ đương nhiên lại ly hôn như thế, con thấy buồn, nhưng mà bây giờ chỉ còn cách này thôi. Con đáng lẽ là con chỉ mất một tí việc thôi mà, sao mà phải ly hôn cả vợ này? Mẹ có nhiều chuyện con cũng không tiện để nói ra đâu. Thôi mẹ, hay mẹ cứ ở nhà đi, con không lên được. Không, nếu con lên thì mẹ cũng lên đấy, mẹ lên xong mới biết rõ ràng là thế nào. Thế mẹ lên được, nhưng mà mẹ lên ấy, phải con lên thì mẹ phải nói hộ bên con nhé. Mẹ phải bảo là cứ chê này chê nọ bên đấy, chê vợ con ấy, để cho hai người nó tức giận con nhiều à. Thì chắc con nghĩ là như vậy họ mới ký cái tờ giấy ly hôn đấy được. Mà nếu đi như thế thì chê bên kia nhiều thì cũng thấy thương con dâu, nó cũng thương con lắm đấy, mẹ cũng chẳng biết làm thế nào được. Thôi mẹ, chắc cũng chỉ vợ con cứ để như vậy đi. Mình nói như vậy để cho vợ con đau lòng bây giờ thôi, chứ để sau này vợ con suy nghĩ lại thì chắc cũng không phải đau khổ gì đâu mẹ. Chỉ trước mắt bây giờ chỉ khổ trong lúc bây giờ thôi. Mình nghĩ là một thời gian sau thì chắc vợ con cũng lại qua lại như trước đây mà mẹ. Thế thì mẹ cũng đi, mà mẹ cũng không nói gì nữa. Bỏ đi mẹ. Ừ. Mẹ nhớ nói như con vừa nói nhé. Vâng, mẹ biết rồi.
Con ơi, không phải ngồi đấy mà suy nghĩ nhiều nữa. Đấy cái chậu này đấy, đi nuôi vịt đi nuôi vịt xem nó, để ý xem nó con nào ăn khỏe, con nào ăn không khỏe mới biết chứ. Cứ ngồi đấy mà suy nghĩ nhiều thì không được đâu. Mẹ nuôi gà. Đấy, đi nuôi vịt đi. Mẹ lấn cám các thứ vào đấy hết rồi, cả cám gạo, cám nốt hết rồi. Con đi nuôi đi để đầu óc nó thoải mái một tí đi. Cứ mà ngồi một chỗ thế này thì đầu óc thấy không thoải mái được. Đấy, ăn đấy. Bố mày ấy bỏ hai mẹ con bà rồi. Bây giờ có mỗi hai mẹ con bà nuôi mày thôi. Bây giờ bố mày không có nuôi mày rồi thì khó ăn đi. Con ở nhà. Con ở đây làm gì? Con Ăn thế nào rồi? Tí chưa? Ăn tí cái tờ giấy điều đây chưa? Con không phải con ký xong là con về ở với hai mẹ con à? Không, gì có chuyện đấy. Con gì về ấy được. Tôi phải ăn buôn ăn. Sao Anh đã con? nói như vậy rồi, không biết à? Con không thương hai mẹ con à? Có gì thì đâu mà thương cái gì nữa à? Qua đã nói gió rồi gì nữa. Con trai tôi ấy bây giờ đã suy nghĩ kỹ rồi thì con gái của bà ấy có suy nghĩ kỹ chưa? Thấy con gái của tôi buồn quá tôi. Bà không có ghế tôi ngồi à? Có mà, nhưng mà Có ở ghế bên ngồi kia. xong nói chuyện đàng hoàng đi.
tay ra. Có ghế thì giấu cô ấy đi thôi. Con ơi, Dạ. ngồi ghế đây. Cô đàng hoàng. Thế tờ giấy ly hôn đấy đâu? Em đã ký chưa? Em ký xong thì lấy về đây đưa cho anh đi. Để anh còn lấy đi nộp. Em khóc cái gì? Đi nộp xong từ giờ trở đi ấy, thì mình không liên quan đến nhau nữa. Em khắc có cuộc sống riêng của em đi. Thôi, buông tay ra đi. Em đừng có mà như vậy nữa. Bây giờ anh đã hết tình cảm với em rồi. Em đừng có mà níu kéo, không thể giải quyết được cái gì đâu. Em hãy buông tha cho anh đi. Thôi, em đừng làm như vậy. Em có biết không? Lúc anh đi làm, người ta cứ nói này nói nọ. Anh cũng nói với em bao nhiêu lần. Người ta cứ chê em là câm này, đẻ không đẻ được nữa. Em hãy suy nghĩ để cho anh đi. Rồi em có thể em tiếp tục kiếm một người đàn ông khác để mà em sinh sống vậy. Hai vợ chồng con đã lấy nhau lâu rồi. Cũng sắp được một nửa đời người rồi. Bây giờ con lại bảo bỏ nhau thì làm thế nào được? Mình cũng phải cái gì không nên cũng phải bỏ qua nhau, xong là hạnh phúc với nhau mẹ mới vui chứ. Chứ mà nửa đời rồi mới chê con gái của mẹ là câm, không biết nói, không biết đẻ thế này thì làm thế nào được? Thôi bà, con trai tôi ấy đã nói bà bỏ thì bà thì nói giúp đi, bảo con gái bà thì quyết định cho nó bỏ nhau đi. Bà là mẹ như thế là đúng à? Mình là mẹ thấy các con sắp bỏ nhau, mình phải động viên cho các con hạnh phúc mới đúng chứ. Nhưng mà các con đã bảo đã quyết định rồi, đã suy nghĩ kỹ rồi, nó cũng hỏi rõ ràng rồi đấy, hỏi nó bảo đã suy nghĩ kỹ rồi thì cho nó bỏ nhau đi. Bà làm như thế không được đâu. Làm như thế thì bà không sợ anh em người làng cười cho à? Con trai mình có việc, mình phải giữ cho sạch cái thân mình chứ, để cho các con hạnh phúc cả đời chứ. Chứ mà thấy các con vừa chuẩn bị sắp bỏ nhau mà bà không động viên, còn về để định tách hai vợ chồng các con à? Tôi biết từ lúc con trai của bà lấy con gái của tôi ấy, thì tôi biết là ý bà là không thích. Chẳng qua lúc đấy thì con trai của bà ấy thì thích lấy con gái tôi quá, là bà mới chịu phục thôi. Tôi biết ý bà hết mà. Bây giờ á, bà không trách được tôi đâu. Cái này là do hai bên thôi. Con trai và con gái của bà thôi. Cái này là giờ trách tôi làm gì được. Con gái Con của trai tôi đã không nói có, rõ ràng rồi. không có nói bà bỏ chồng. Nó quyết định là bỏ nhau thì nó có khác làm giấy ly hôn rồi. Thì mình có nói thế nào đây? Nhưng mà mình là mẹ, mình phải động viên cho các con chứ, thế mới phải đúng người là mẹ chứ. Động viên cái gì? Con nó bảo suy nghĩ kỹ rồi. Thì bỏ rồi cho con gái của bà để lấy người khác chẳng tốt hơn à? Nửa đời rồi còn đi lấy ai? Bây giờ không phải là con trai là bỏ như thế là con trai mà sướng đâu. Con trai mình cũng nghĩ khó lắm chứ. Nó cũng khổ lắm đấy. Tao còn thương nó cái gì? Bà có biết không? Con gái tôi đấy, từ cái lúc mấy hôm trước ấy, con trai của bà ấy đòi ly hôn đấy. Từ đấy đến bây giờ con gái của tôi không ăn cơm nhá. Không ăn cái gì đâu nhá. Tôi thấy lo lắm. Không ăn đấy là tùy Ăn không tùy chịu ăn, không con chịu gái uống. của bà thôi. Bây giờ bà phải động viên cho nó ăn thôi chứ. Bây giờ bà chỉ nói cho tôi là tôi biết à? Cái này là do con trai tôi chứ. Con trai tôi thì quyết định thế nào thì tôi có dám mà ngăn cản, có ngăn cản con trai cũng không tin đâu mà, không Nhưng mà nghe đâu mà. bà là mẹ, bà thấy con trai của bà làm như thế bà phải động viên chứ. Bây giờ bà cứ động viên xem nào. Bà động viên có được không? Có phải con trai của tôi đâu, con gái của tôi động viên được, nhưng mà con trai của bà đó, đấy là bà chịu trách Ý nhiệm nói đó. như thế thì mình động viên cũng chẳng được đâu mà. Hai mẹ không nói nhiều nữa.
giờ con nói cũng không giải quyết được vấn đề gì đâu. Em, cái tờ giấy đấy đâu? Em ký vào chưa? Em xé đi rồi. Em xé đi làm gì? Bây giờ ấy, mình đã không thể ở bên nhau được rồi. Cho nên đấy, anh không muốn nói nhiều đâu. Mình bỏ ra đi. Thôi, em đừng có mà níu kéo làm gì nữa. Đấy, em đã xé rồi đấy. Bây giờ anh đi viết tờ khác. Bây giờ em ký ra được. Bây giờ ấy, mình bỏ nhau như vậy ấy, có thể mai mốt em kiếm được một người nào tốt hơn anh thì em có thể em sống với người ta thì có thể hạnh phúc hơn. Còn anh ấy cũng có thể kiếm được người khác để mà anh sống được cuộc sống hạnh phúc bên của anh đã, và bên em nữa. Thôi em không cần phải níu kéo gì đâu, em muốn đi chờ anh đi, anh đi viết tờ khác thì để em ký cho là được rồi. Con cũng thế thôi. Lấy con trai của tôi ấy đã được hơn chục năm rồi, được 10 năm rồi mà cũng không có con nữa. Thì bây giờ thì con trai là bảo ly hôn thì ly hôn đi, ký đi, lấy nhau cũng không có con đâu. Tôi đã nói từ đầu rồi, từ ngày xưa rồi, tôi đã bảo không cho lấy nhau nữa. Thì là có tình mà bảo lấy, bây giờ thì con trai bảo bỏ thì phải bỏ đi. Con thì không có con nữa là không lấy nhau nữa. Ký bỏ xong tí con trai viết được thì ký đi. Ký xong mỗi người đi một nơi đi, một người khác lấy người khác đi. Nhờ lấy người khác còn sướng như cái gì. Cứ ở như thế này con không có con thì chuyện thì không biết nói nữa, cũng khổ thôi. Bà nói thế nghe được à? Cũng là tại bà đấy, con trai của bà mới bỏ con gái tôi đấy. Nhưng mà tôi không muốn nói ra thôi. Tôi nghĩ là chắc cũng tại bà đấy. Nói ra cái gì? Con trai đã quyết định như thế là phải kệ nó thôi. Nó thích bỏ thì bỏ, cho nó lấy người khác. May con gái của bà ấy cho con lấy người khác chắc còn sướng hơn mà. Tôi không mong như thế đâu. Tôi chỉ mong một đời người là được một con rể thôi. Tôi không mong mấy con rể đâu, một hai con rể đâu. Tôi chỉ mong một con rể cả đời con gái tôi thôi. Nhưng mà con trai tôi đấy bây giờ ấy, nó bảo bỏ, nó bảo nói rồi, nó bảo ly hôn, bắt ly hôn, bỏ nhau. Thì không phải là con trai tôi cũng sướng đâu, con trai tôi cũng nghĩ khó lắm đấy. Nó nghĩ tôi cũng thương nó lắm chứ. Nhưng mà nó quyết định làm như thế thì kệ rồi thôi. Tôi cũng chẳng nghĩ đấy. bảo nó nghe, mẹ bảo nó cũng không khuyên, nó cũng Ý nghe. tôi nghĩ là chắc cũng tại bà một phần. Con trai của bà mới bỏ con gái của tôi. Với lại con trai của bà ấy đi công tác có vài tuần thôi. Chắc là đi cặp cái bà nào, cái đứa nào trẻ trẻ rồi, xong về mới chê con gái của tôi thôi. Bà sử dụng con trai của bà ấy bỏ con gái tôi đấy. Không, tôi không được ngăn cản đâu. Tôi không Nhưng được mà nói mày cái cũng gì đâu. bực lâu lắm rồi, được mấy ngày đây rồi. Từ cái hôm chồng con ấy bảo ly hôn con ấy, từ hôm đấy là mẹ nhìn thấy con không ăn cơm, là từ lúc đấy là mẹ thấy bực lắm rồi. Bực nhưng mà không phải tại tôi đâu. Các con đi bảo ly Bà hôn, thích tại ly hôn ai? thì ly hôn thôi chứ. Từ đầu tôi đã biết tính bà hết rồi. Nó tưởng là Qua ly là hôn các là con lấy nhau là tôi cũng nhịn một phần, tôi không nói ra thôi. tưởng là ly hôn như thế là các con sướng à? Con tôi cũng chẳng sướng đâu, tôi cũng thấy nó buồn lắm đấy. Chẳng qua tôi nó khuyên mãi nó cũng không nghe mẹ thì tôi thua thôi. Bà bảo con trai của bà buồn á? Chắc còn vui như cái gì mới bỏ con gái tôi. Con gái của bà thì bây giờ chẳng ra gì. Bây giờ thì cho ly hôn là tốt hơn. Phải tôi bắt ép con trai của bà bỏ con gái tôi đâu, mà bà bỏ là nói thế. Con gái tôi còn đang buồn đây, còn không muốn bỏ nhau đấy. Nhưng mà trước thì lấy thì cưới về thì vừa mất một nửa đời người rồi, mà bây giờ chẳng ra thì
Không gì đâu. Tại con trai của bà đã bỏ con gái tôi là cái thằng tôi bắt con trai của bà bỏ này. Tôi cảm thấy buồn chết này. Buồn cái gì mà buồn? Bỏ nhau là tốt thôi mà. Nhưng ở đây rồi còn bỏ nhau thì làm thế nào được? Bây giờ là tốt nhất. Bà khuyên con gái bà đi. Nếu con trai lấy giấy về thì bắt nó ký đi. Không. Bỏ nhau đi. Tôi nhìn thấy con gái được mấy hôm đây rồi, không ăn không uống tôi thấy sợ lắm. Lo Sợ lắm. cái gì mà sợ, lo cái gì? Mình ký cho nó bỏ nhau thì bên nào thì ở bên đấy. Cho nó dễ hơn à? Được mấy Rồi ngày cái gì hôm mà cứ níu lôi kéo thế này. Khổ lắm. mấy ngày hôm nay rồi con gái tôi không ăn không uống tôi Nhưng thấy mà- lo lắm, tôi không dám bảo con gái. Chắc tôi cũng là với bà để làm thùng ra với nhau cũng không hợp đâu. Không hợp thì thôi, tôi cũng chả cần bà đâu. Tôi chỉ bây giờ tôi chỉ nghĩ là lo con gái tôi thôi. Chắc cũng không hợp thì con cái mới bỏ nhau như thế rồi mà. Mình cũng không thích đâu. Không thích làm thùng ra với nhau đâu. Em ký ở đây. Sao nhỉ? Có bao nhiêu lần không hiểu à? Em ký đi. Em ký vào đây là được rồi. Em chỉ Này. ký vào đây là từ đây trở đi ấy. Mình không phải là vợ chồng nữa. Em cũng sẽ được tự do rồi. Em muốn làm gì cũng được. Em ký. Ký đi. Con bảo ký thì ký đi. Em ký đi. Ký tên đây là được. Thế con ơi, thế lần này thì con quyết định bỏ con gái của mẹ thật à? Vâng. Thật sự ấy, tôi chán ghét cái cảnh này lắm rồi. Cho nên ấy, hôm nay ấy, bắt buộc em phải ký vào đây đi. Em ký đi, em cùng đúng không? Để anh nói căng lên làm gì. Con ơi, thế con quyết định bỏ con gái của mẹ thật thì tất cả lỗi là lỗi của con gái hết à? Con gái của mẹ hết à? Vâng đúng rồi. Tôi ấy là người lấy con gái của bác ấy. Chứ đến giờ ấy, đẻ thì không đẻ được nữa. Câm thì câm nữa. Lúc tôi ra ngoài đây làm ấy thì người này nói này nói nọ. Cứ bảo là sao tôi ngu thế. Cứ lấy cái người đứa đấy làm gì. Ra ngoài đấy còn thì nhiều đứa lắm để cho tôi lựa chọn lắm. Cho nên bây giờ tôi cũng suy nghĩ lại rồi. Nên tôi mới ra quyết định này thôi. Tôi đấy, mẹ cũng không ngờ là gặp cái loại con rể mà sống tồi như thế đâu. Từ đầu tôi đã nói rồi, con gái tôi câm, tôi đã nghĩ rồi, con gái tôi câm sợ là các cậu lấy nửa đời về sợ các cậu chê ấy. Tôi nghĩ rồi, tôi không muốn cho lấy rồi, mà cậu vẫn đòi lấy, cả ba cũng thế. Người ta đã không thích mình rồi, mình còn thích nó làm gì? Con có mẹ mà. Con ký để cho hai mẹ con này đi chỗ khác để khuất mắt hai mẹ con mình đi. Để hai mẹ con mình khác ở thôi. Em ký đi. Không phải buồn làm gì nữa. Em cần ký vào đây là được. Ký Anh đi. sẽ lấy cái Con, tờ đơn này anh đi gửi là được. con ký đi. Ký xong rồi cho hai mẹ con đi chỗ khác mà ở đi. Thôi. Ký mỗi cái tên mà khó thế cả. Nhà anh phải thoát cho nhau đi. Không thể ở thế Không này. không phải níu kéo như Người vậy. ta đâu. đã không thích mình rồi con ạ. Mình thích bao nhiêu người ta cũng không lấy mình rồi. Bây giờ mình hai mẹ con mình chỉ phát tựa nhau mà sống thôi con ạ. Không sao đâu. Ký vào đi. Ký vào đây đi. Con, Đây này, ký chỗ này là được. con ký đi. Ký xong là hai mẹ con đi chỗ khác ở. Không sao đâu. Không cần phải đi đâu. Ký xong tờ giấy này ấy. Còn cái nhà với tất cả tài sản ở trong này ấy, tôi cũng chả lấy gì đâu. Tôi cho hai mẹ con bác hết. Không lấy gì hết. Tôi phát đi hai bàn tay trắng thôi. Không phải lấy gì cả. Con cứ nghe lời mẹ đi, con ký đi. Trước sau hai mẹ con cũng không thích hai mẹ con mình đâu mà. Ký đi cho cậu khác đi lấy người khác thì đi đi. Con ký thì nó cũng không lấy, cậu cũng không lấy mình rồi. Thôi Ký không đi. tập trung nữa. Ký đi. Suy nghĩ đắn đo làm gì nữa. Ký nhanh đi. Có cái tên thôi mà. Con có mẹ thôi con ạ.
đi xong cho hai mẹ con còn được về. Đấy như thế có phải tốt hơn không? Tốt cái gì mà tốt? Bây giờ là ổn rồi đấy. Bây giờ trở đi ấy, anh và em không phải là vợ chồng nữa. Con gái của tôi ký rồi. Bây giờ cậu thấy thỏa mãn chưa? Vừa lòng chưa? Thôi, chắc vừa lòng cậu lắm rồi. Bây giờ mẹ con về đi. Ở đây tôi cũng Thôi. chẳng muốn nhìn bạn nữa. Thôi con ạ, sao bây giờ cũng xong việc rồi, nhìn đi về thôi nhỉ. Về nhanh đi. Tôi không muốn nhìn Con. bạn đâu. Đi. Không ở đây nữa. Đã Đi. ký xong rồi xong rồi, đi về đi con, Đi nhanh đi. đi. Đã ký là xong là hết Thôi đi rồi. về. Bây giờ không Đi về. con không cháu gì nữa. Ở đây không muốn nhìn đâu. À, Tôi đi không muốn về nhìn con. bạn đâu. Đi về đi, Con đi đây. đi Đi. về đi con. Từ nay đi là không phải mẹ vợ của con nữa. Không phải mẹ nữa. Thôi, không ở đây nghe nữa. Đi nhanh đi. Đi về đi. Con bắt tôi đi. Đi về đi. Đi. Mẹ, Không chập chừ giờ nữa. Đi. cái gì con nói không đúng ấy. Mẹ thông cảm cho con nhé. Đi nhanh đi. Đi. Bác Đi. con nghe cái gì ai nói đâu đâu. Vậy, Mẹ chưa với về à? vợ con ấy, đi. nhớ chăm sóc với nhau cho thật tốt nhé. Vợ cái gì? Quất nhanh. Không muốn nhìn. Không nhìn nữa. Đi. Nào, lên xe đi. Đi nào. Không buồn đâu. Kệ thôi. Chắc mai nó còn đi lấy người khác có còn lừa hơn hai mẹ con mình. Thì hai mẹ con mình chắc chân nó trốn đi. Con buồn quá con không ăn được tí nào. Con thì con ốm ấy. Nếu con ốm á thì mẹ con buồn hơn nữa đấy. Đi. Nghe lời mẹ. Đi. Đừng biết cận thì nữa đi một nơi kệ thôi. Con mình khác giữa nhau mà xấu cho con ạ. Con còn dừng đây làm gì? Mưa thì mưa nữa. Đi về đi. Lạnh lắm. Mẹ đi về trước đi. Đi. Mẹ đi về trước đi. Cho mẹ đi bổ về trước á. Thôi về đi con ạ. Mưa nữa. Lạnh quá này. Đi. Đi về. Mẹ đi trước đi. Mẹ đi về trước đi. Bây giờ con lại định quay về á? Thôi, đã ly hôn rồi thì thôi nữa. Không nghĩ gì nhiều nữa. Thôi, theo mẹ về đi. Thôi Mưa con nữa. con quay lại đấy đâu. Mẹ đi trước đi. Con cứ ở đây một Thế mình. thì con buồn thế thì con chẳng đi à? Thôi, Không, con theo không mẹ đi về đâu. đi. Con biết rồi, mẹ đi trước. Thế thì con đừng đi nữa nhá. Con biết rồi. Đã ly hôn rồi thì thôi nhá, đừng nghĩ nhiều nhá. Vâng, Thế mẹ con biết đi rồi. về đấy. Mẹ trước. Vợ, anh xin lỗi nhé. Thật sự anh không muốn rời xa vợ đâu. Nhưng mà tất cả đều do anh hết. Bây giờ anh mà không bỏ em ấy, thì sau này em với mẹ biết anh bị bệnh ấy, thì lúc đấy thì hai người còn phải khổ hơn, còn vất vả hơn. Bất đắc dĩ nữa thì anh mới làm như vậy thôi. Anh chỉ hy vọng
vợ với mẹ, hai người hai nương tựa vào nhau mà sống, đừng suy nghĩ nhiều nữa.